Và ở đây có các cái hành động chi tiết hơn là 20 cái hành động để mình có thể làm được mọi việc nó tuyệt vời hơn. Cụ thể hơn, một là kết bạn với những người tích cực, những người mà họ động viên mình thì mình kết bạn với họ, những người mà họ ủng hộ mình thì mình kết bạn với họ. Thứ hai là tránh xa người tiêu cực. Những người tiêu cực là những người mà mình dễ dàng nhận thấy họ ở trong cuộc sống, than phiền, oán trách, đổ lỗi, chính là người tiêu cực. Người tích cực họ gặp mình thì họ cười, người tiêu cực họ gặp mình thì họ bảo chán lắm, dạo này thế nào? Ui, chán lắm. Thế là ông tiêu cực. Ông tích cực buổi sáng dậy, ví dụ như là anh buổi sáng ngủ dậy thấy mắt vẫn nhìn thấy, tim vẫn đập, chân tay vẫn khỏe mạnh, mọi thứ tuyệt vời, nằm trên một cái giường êm, có máy lạnh, người vặn vẹo, không thấy có gì hỏng cả, đứng dậy vui vẻ, cảm ơn đời mỗi sớm mai thức dậy ta có thêm ngày nữa để yêu thương. Thế còn ông tiêu cực, ông dậy ông sẽ tập trung ngay vào những thứ tiêu cực. Ui giời, sáng lại về đi làm, chán đời. Thế là tự dưng ông phải chịu đựng một ngày. Còn mình là người tích cực thì mình nhận được một ngày. Đằng nào mình cũng phải sống cho nó sướng. Ví dụ như cô này là chuẩn bị tiêu cực rồi. Thế mình phải nhận mọi thứ nó là nhận lấy. Một ai nó chửi mình thì một ai nó chửi, họ chửi bậy, họ văng tục, hoặc họ tiêu cực với mình, thì có những người tiêu cực thì họ sẽ phản hồi lại bằng một hành động tiêu cực. Những người tích cực họ bảo cảm ơn bạn đã cho tôi bài học. Thế bài học là gì? Bài học là tránh xa bạn ra cho đỡ mệt. Thứ ba, để giữ cho cảm xúc của mình thật tốt thì mình không đọc báo lá cải. Những cái tin tức cướp giết hiếp, giết người, phanh thây, chặt đầu, rồi là chiến tranh, nó không giúp cho mình mạnh mẽ lên được. Nó chỉ làm cho mình con người mình buồn đi thôi. Đọc một cái tin tiêu cực ở trên báo nó sẽ làm cho mình buồn cả ngày. Cho nên đừng đọc những tin đấy. Tập trung vào những cái báo chí hoặc là tin tức về kinh doanh, và những thời gian đọc báo thì mình đọc sách. Đừng xem tivi về chiến tranh, đừng xem chiến tranh Syria, đừng xem IS. Những cái thứ nó không giúp mình giàu có lên, mà nó chỉ làm cho mình buồn bã và mất niềm tin cuộc sống thôi. Cho nên là không đọc báo. Anh không bao giờ đọc báo cả. Nếu có lâu lâu muốn nắm bắt tình hình thì vào lướt qua một số cái tiêu đề là mình biết là có cái gì đang diễn ra, và không đọc chi tiết vào nó vì mình sẽ không nhiễm những thứ đen tối, gọi là năng lượng âm vào đầu mình. Năng lượng âm vào đầu mình là mình yếu ớt đi, thì nỗi sợ hãi nó sẽ lấn mình. Thứ tư là biết ơn mọi thứ. Ai đó chửi mắng mình biết ơn họ, vì họ đã chỉ cho mình thấy rằng là mình nên tránh xa họ ra. Nếu họ chửi sai, nếu mà họ tiêu cực thì mình tránh họ ra. Nếu họ nói đúng thì mình nhận được bài học. Cho nên mình biết ơn mọi thứ, biết ơn cuộc sống, biết ơn ông sếp khó chịu, biết ơn cái công việc mình đang không muốn làm, vì công việc mình đang không muốn làm nó giúp mình tìm được công việc tốt hơn. Biết ơn cái người mà đã giúp đỡ mình, và phải luôn nhớ một điều là không có ai ở trên đời này có nghĩa vụ yêu thương mình hết. Không có ai, trừ bố mẹ mình. Về mặt bản năng sinh tồn thì chỉ có bố mẹ mình là yêu thương mình thôi. Còn mọi người chẳng có ai có nghĩa vụ yêu thương mình cả. Cho nên nếu mà có ai đó họ đối xử tốt với mình thì mình cần phải biết ơn họ sâu sắc. Cho nên là tôi rất là biết ơn công ty Topica, biết ơn anh chị em ngồi đây ngày hôm nay. Chẳng có ai có nghĩa vụ phải yêu thương mình. Nếu mà tự dưng họ yêu quý mình thì là mình phải biết ơn họ sâu sắc, biết ơn thật lòng từ trái tim ấy. Thứ năm là mình cần phải sử dụng cái kỹ thuật ám thị để mình mạnh mẽ hơn. Luôn nghĩ rằng là tôi có thể làm được, mình ám thị để mình mạnh hơn, mình vượt qua được cái sợ hãi. Nếu mà mình nói rằng là tôi không làm được thì mình đã thua ngay trong suy nghĩ rồi. Cho luôn nói rằng tôi có thể làm được, và khi làm thì mình sẽ thất bại mình sẽ có bài học, và khi mình có bài học mình thay đổi phương pháp thì mình sẽ thành công. Phương pháp này được gọi là thử sai. Cho nên là khi mình nghĩ rằng mình có thể làm được thì mình sẽ làm. Nếu mình bảo là tôi không thể làm được thì mình thua từ trong suy nghĩ. Thứ sáu, không giận dữ và không cáu gắt. Cảm xúc giận dữ và cáu gắt nó sẽ phá hủy hoàn toàn thành công của chúng ta. Nó nguy hiểm hơn mình tưởng cực kỳ nhiều lần, rất nhiều lần.
cáu gắt là nó phá hủy thành công của mình, giận dữ nó phá hủy thành công của mình. Vì khi mình giận dữ thì mọi thứ, mối quan hệ nó tồi tệ đi cực kỳ nhiều. Khi mình giận dữ thì tiền bạc nó sẽ rời xa mình. Khi mình giận dữ cáu gắt thì mình trở thành một con người cực kỳ khó chịu, và tất cả những điều tốt đẹp thì nó không bao đi kèm với giận dữ cả. Nếu mình giận một ai đó giống như mình uống thuốc độc, mình mong họ chết ấy, thì người mình đã bị nhiễm độc rồi, cái tư tưởng của mình thì thù địch với người kia rồi, cho nên không bao giờ họ yêu quý mình cả. Và chúng ta đều biết rằng là 85% của cải vật chất trong đời của người là do người khác mang lại, không phải do mình làm ra đâu, do mình xây dựng các mối quan hệ, cho nên là những người khác họ giúp mình tìm ra cái số tiền bạc đó. Tiền của anh kiếm được không phải do anh làm ra, đúng không? Một buổi đứng giảng kiếm một vài trăm triệu, nhưng một vài trăm triệu là do mấy ông kia ông làm đi, có phải mình làm đâu. Mình cũng đứng mình giảng, nhưng mà nếu mình giảng một người thì mình chỉ có từng cái tiền đấy. Mình chỉ kiếm được một ông khoảng triệu đồng, nhưng nếu mình giảng 300 ông thì mình kiếm được 300 triệu, đúng không? Nhưng 300 triệu là 300 triệu ông kia ông làm đấy. Thực ra mình không làm ra, mà 300 ông kia ông làm thì do là mối quan hệ nó tạo ra tiền bạc. Thế là giận dữ nó sẽ làm cho mình hỏng tất cả mối quan hệ. Giận dữ, buồn bã, chán nản, cáu gắt, mình biến mình thành con người cực kỳ khó chịu, và cảm xúc giận dữ nó sẽ đẩy bùng cái sự sợ hãi lên, nó sẽ đẩy bùng những cái thứ tiêu cực lên, và thành công nó biến mất. Cơ chế của giận dữ như sau. Mình có một hình ảnh bên trong, được gọi là hình ảnh bên trong và hành động bên ngoài. Ví dụ như là một cái sự giận dữ cáu gắt nó xuất phát từ sau. Ở đây ai có ví dụ gì về một tuần gần đây có giận ai? Em có ví dụ gì? Dạ, tại vì là em đi học suốt rồi, nên khi mà xã cũng Vợ căn nhằn. mới đầu cũng khó vượt qua. Vợ nó căn nhằn mình cho mình cú, đúng không? Dạ đúng. Mình đi làm rồi. Vợ chồng đi, chuyện vợ chồng nhé. Rồi, cảm ơn cô. Vợ chồng. Thế thì hình ảnh bên trong của mình, bây giờ tình cảm là chuyện mối hệ vợ chồng này. Hình ảnh bên trong của anh Khôi, hình ảnh bên trong của anh Khôi với người vợ của mình là dịu dàng, đúng không? Là quan tâm, đúng không? Là chia sẻ, là thông cảm. Đây là một người vợ của mình. Đây, bên trong mình xây dựng ra một cái hình mẫu như vậy cho người vợ của mình. Thế nhưng mà hành động bên ngoài của cô đấy, khi mà mình dành quá nhiều thời gian công việc cho các hoạt động xã hội bên ngoài, thì hành động của cô là thực tế ở bên ngoài là cằn nhằn, là giận dỗi. Hình ảnh bên trong mình xây dựng cho người vợ của mình, anh Khôi xây dựng hình ảnh bên trong người vợ của mình, nhưng hành động bên ngoài của người vợ thì lại không giống hình ảnh bên trong. Khi hai đứa nó không giống nhau thì nó tạo ra một sự mâu thuẫn và giận dữ nó xuất hiện đây, cáu gắt xuất hiện đây. Thế bây giờ để giải quyết được cái mâu thuẫn này giữa thế giới bên trong và thế giới bên ngoài này, chỉ có mỗi hai cách thôi. Một là mình thay đổi hình ảnh bên trong rồi. Thôi mình chấp nhận một người vợ cằn nhằn, giận dỗi nhưng yêu mình. Thì tự dưng cô cằn nhằn thì mình không thấy giận, mình không thấy cáu nữa. Cằn nhằn là đương nhiên. Em phải, là vợ thì em phải cằn nhằn, là vợ thì em phải giận anh. Em yêu anh, đẻ con anh thì được, nấu cơm cho anh ăn, đúng không? Thế thì bây giờ mình thay đổi hình bên trong, hoặc là mình thay đổi hình bên ngoài. Mình tác động vào người vợ của mình. Đây là anh Khôi đây, đây là vợ, anh vợ của anh Khôi. Mình tác động vào để cho cô ấy phải dịu dàng, để cho cô ấy phải quan tâm, để cho cô ấy chia sẻ, thông cảm với mình. Mình phải đi tối ngày,
đêm mình phải uống bia, mình đi nhậu mà cô vẫn phải thông cảm, vì đấy là công việc, là hoạt động giao tế xã hội luôn, thì tác động đến bên ngoài. Nhưng mà thực tế mà nói thì mọi người là thời tiết, cho nên là mình không thể nào mình thay đổi họ được. Hay nói khác là mình có thể thay đổi họ, nhưng mà mất một vài trăm năm thì họ mới thay đổi. Cho nên mình sẽ không sử dụng cái biện pháp thứ hai được, là thay đổi bên ngoài, và mình chỉ là thay đổi thế giới bên trong của mình. Mình thay đổi thế giới bên trong là mình phải chấp nhận khi mà các cái mối quan hệ nó tạo sự giận dữ thì mình phải thay đổi bên trong mình, mỗi thế là không thay đổi bên ngoài được. Nếu mà mình cố gắng nỗ lực thay đổi phía người bên ngoài thì sự giận dữ của mình nó càng lớn, vì mình càng nỗ lực thì họ càng không thay đổi. Cho nên mình phải thay đổi thế giới bên trong của mình. Vợ mình mà nó càng nhằn, vợ mình mà nó giận dỗi thì mình phải chấp nhận hình ảnh bên trong như vậy. Mình thay đổi hình ảnh bên trong, thế tự dưng sự giận dữ của mình biến mất, không giận dữ gì nữa. Hai thứ giống nhau, thế là cái lệch nó biến mất. Thế nếu mà mình mà không thay đổi thì hai vợ chồng sẽ càng ngày càng mâu thuẫn, càng ngày càng mâu thuẫn, và họ xa nhau hơn. Ông Dale Carnegie có nói là trong tất cả những cái cuộc tranh luận thì khi đứng dậy ai cũng cho rằng mình là người đúng, nhưng mà họ xa nhau hơn. Nên là thường sẽ không, anh sẽ không tham gia vào bất kể một cuộc tranh cãi nào, vì mình có cãi mấy cái đứng dậy họ vẫn cho họ đúng, mình không thay đổi họ được, mình không thể nào thay đổi họ được. Cho nên là mình giận người khác giống như uống thuốc độc mà mong họ chết. Cho nên mình sẽ không giận. Nếu mà ai đó làm điều gì đó không đúng với ý mình thì mình sẽ tìm biện pháp thứ nhất là mình thay đổi hình ảnh bên trong, xem là cái văn hóa của mình, cái vốn sống của mình có chấp nhận được cái hình ảnh đó không. Nếu không thì mình sẽ coi họ như thời tiết, và thời tiết thì không thay đổi được, mình chỉ chọn một cách ứng xử với nó thôi. Tôi không thay đổi được hướng gió, nhưng tôi có thể điều khiển cánh buồm. Mình không thể nào nghe lời cằn nhằn của vợ được, mình không thể nào nhìn thấy mặt vợ mình giận dỗi được, thì việc của mình là lúc mà nó cằn nhằn, nó giận dỗi thì mình tránh đi, đúng không? Hoặc là mình thay đổi hình ảnh bên trong là cằn nhằn và giận dỗi thế trông nó mới đáng yêu.